Lý do rất đơn giản. Cô thí sinh của giọng hát Việt 2019 nào đã phải tên tuổi một huyền thoại như Mariah Carey hay xứng tầm diva như Christina Aguilera. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Năm 2000, khi lần đầu được cánh phóng viên đánh tiếng về Jennifer Lopez, Mariah Carey thở ra một câu rất nhẹ so với giọng điệu năm quãng 8 mà mọi người vốn quen tai. Tôi không biết cô ấy là ai. Mariah Carey cũng từng chia sẻ trước truyền thông rằng không biết Jennifer Lopez năm 2008. Christina Aguilera thẳng thốt trả lời với truyền thông rằng tôi không biết Lady Gaga là ai, là đàn ông hay đàn bà khi bị chất vấn về sự trùng lặp phong cách giữa hai nữ nhân này. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Christina Aguilera cũng từng bị chất vấn và thẳng thốt khi không biết Lady Gaga là đàn ông hay đàn bà. Vâng. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chúng ta đã quen với lối hồi đáp này. Nó xúc tích trong câu cú nhưng đau như nọc và nặng như tạ. Được mài dũa qua những quãng giọng của các tên tuổi như Mariah hay Christina thì ai nấy đều hiểu rằng đây há nào câu trả lời, một cái tát vào mặt người khác thì đúng hơn. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trường hợp tương tự đang diễn ra tại chính thời điểm này, thổi bùng lên từ một cô thí sinh của giọng hát Việt 2019 với nỗ lực phủ nhận sạch trơn sự nghiệp kéo dài hơn một thập niên của tiền bối của Đông Nhi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chính xác thì cô gái này, với tên đầy đủ là Trần Hà Thu, đã gọn lõn như sau. Chị Nhi không phải là idol, thần tượng của mình thì việc mình không biết gì về chị ấy là sai sao, hay là mình bắt buộc phải biết về chị ấy. Chị Đông Nhi ra bài nào hay thì mình nghe thôi chứ thực sự mình chưa bao giờ tìm hiểu thông tin về chị ấy cả. Mình nói mình không biết là đúng rồi. Hà Thu thẳng thắn chia sẻ không biết Đông Nhi là ai và nhận được vô vàn gạch đá từ dân mạng có sự tiền hậu bất nhất khá lạ kỳ. Ở đây bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô thí sinh non trẻ thừa nhận rằng bài nào hay thì mình nghe nhưng chút hạ thì lại không biết là đúng rồi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cô còn hát cả nhạc của Đông Nhi. Tiếp cận với sản phẩm âm nhạc từ một ca sĩ là cách nhanh gọn nhất để hiểu về ca sĩ ấy. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hà Thu có thể nghe khá nhiều nhạc của Đông Nhi, hoặc chỉ tình cờ lựa chọn xin lỗi anh quá phiền để thi thố. Ít nhất với tâm thế một thí sinh đi thi thì cô phải tìm hiểu về tinh thần của bài hát, của người hát, của giai điệu và cả cái bản lĩnh từ tiền bối tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nên xem trung quy cái định nghĩa về biết của cô gái trẻ này hơi khác người, như thể đi cô thăm chùa một cột nhưng lại không biết Hà Nội ở đâu. Vậy giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai cô có vấn đề về đọc hiểu. Tiếp đến là câu hỏi Hà Thu có nhất thiết phải biết về Đông Nhi không? Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu cô muốn toàn tâm toàn ý với tác phẩm cô lựa chọn và nếu cô muốn đi sâu hơn trong cuộc thi chứ chưa nói đến thành công trong sự nghiệp, thì cô nên biết. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nếu vẫn chưa thể biết thì chị Google với 77 triệu kết quả hiển thị ngay sau 0,31 giây sẽ cho cô biết. Rất nhanh và tiện. Một cô gái xinh đẹp và thức thời trong chọn lựa âm nhạc như Hà Thu chắc chắn không thể cầm cái điện thoại cục gạch không thời kỳ này là hiển nhiên rồi. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hát ca khúc của Đông Nhi nhưng Hà Thu lại chia sẻ không biết gì về đàn chị. Vậy còn nếu biết mà cứ trả lời là không biết thì sao nào? Mình thích thì mình không biết thôi. Mariah Carey 20 năm nay vẫn cho mình cái quyền trả biết Jennifer Lopez mặt ngang mũi dọc ra sau đấy thôi. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ấy đừng quên là xét về vai vế thì Mariah Carey vẫn là tiền bối so với J.Lo. Huyền thoại làng nhạc tạo dựng danh tiếng từ năm 1988 trong khi người đồng nghiệp phải đến 1999 mới debut. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tương tự, Christina Aguilera khởi đầu từ 1998 trong khi Lady Gaga có mốc đánh dấu ban sơ là 2006. Họ đều có chỗ đứng trước các đàn em với khoảng cách bét nhất một thập niên. Bởi vậy nên đâm ra những chủ nhân của Grammy và cả tá thành tựu để đời khác tự cho mình cái quyền không biết, đơn giản là họ đã đứng ở trên cái đỉnh ngất ngưỡng và lắm khi ngó xuống cũng khó thấy một ai lọt vào tầm mắt. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn nếu Hà Thu không biết thì vị thế này chỉ có thể đảo ngược, tức cô đang đứng dưới chân núi ngửa cổ hướng lên trời xanh, mở to con người cũng chẳng thấy nổi điều gì chứ đừng nói chi là một đàn chị nào đó bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chênh lệch ở mức cực đại. Hà Thu là hậu bối, và hơn hết, cô còn đang là thí sinh trong cuộc thi Đông Nhi từng trẽm CH trên ghế nóng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hà Thu còn đang là thí sinh trong cuộc thi Đông Nhi từng trẽm CH trên ghế nóng. Lời lẽ như thế có ngây ngô vô tư hay là dụng tâm uốn lưỡi thì đều đích xác là sự vô lễ, đạp đổ quy tắc kính trên nhường dưới vốn tồn tại trong mọi ngành nghề, mọi lĩnh vực. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Muốn thẩm thấu cái tai vạ này khủng khiếp ra sao, chỉ cần ngó qua địa hạt ca cóp là nhìn ra ngay cốt lõi. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn nếu sau tất cả những lời chân thành nhất cũng không thể giúp Hà Thu biết về Đông Nhi thì đừng lo, khán giả cũng sẽ tự cho mình cái quyền không cần biết về Hà Thu. Trưởng thành là một quá trình khó khăn mà đôi khi cái giá phải trả đắt hay rẻ tùy thuộc vào nhận thức và sự cầu thị của bản thân. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mong cô thí sinh xinh đẹp và hát hay này hiểu rõ về chi phí mà mình đang trả để có dấu mốc lớn nhất đầu tiên trong sự nghiệp vào ngày 11 tháng 6 năm 2019, ngày mà Hà Thu không biết Đông Nhi.